Ôi ông Phở ông mới vừa đi tới à, là ông thấy xe điện cái là thôi đèn không chạy mình đi xe màu hồng ông ơi, mình đi xe khác đi. Kìa đi xe màu xanh kìa, xe màu xanh ở bên đó kìa. Kìa kìa kìa. Trời ơi mới đi lại cái là thấy xe điện là mê rồi. Mê xe điện rồi. Rồi. Chiếc nào? Hả? Chiếc này đi, lên chiếc này đi. Chiếc này ngồi cho nó. Đó. Đó. Bẻ lái rồi đó, đó. Đó. Bên Cưng á, hình như bên Cưng bẻ lái á, phải là bên đây á. Con ngồi đi ha, con lên đây ngồi giúp đi ha. Rồi xây vòng vòng luôn kìa. Đó, giữ chưa, giữ chưa? Thấy không? Thấy không? Thấy không? Con ngồi đi, con lên con ngồi giúp đi. Lên đây ngồi nè ha. Tới, nó muốn cầm. Ngồi à, bẻ lái không tới. Rồi. Thấy không? Sao dòm không vậy? Bữa nay tính là ngày trong tuần á, ít á cả nhà, nhưng mà phụ huynh dẫn mấy bé đi chơi quá chừng luôn nè cả nhà. Tở thì bữa nay được Út đi làm về sớm, Út chở cho đi chơi. Ok giờ mẹ kìa. Sao đi mà mặc hình sự dữ vậy không hai? Chính, chị thấy ơi, chị thấy. Sợ. À, Sợ. đi sao đi xe này mà sợ vậy? Em ghê luôn kìa. À, em ghê luôn vậy không hai? Sao vậy? Lên xe em ghê luôn. Cái này mà buổi chiều mà đi ra sớm á cả nhà, ở dưới đó đẹp lắm luôn á, có con cá ở dưới á, con phun nước á, ôi đẹp hết biết luôn. Giờ này lên đèn mấy cái cây này cũng đẹp dữ dằn luôn á cả nhà ơi. Nhìn Sao mát em mẻ ghê vậy? hả? Sao đi xe điện mà em ghê vậy? Hả? Em ghê vậy? Hồi nãy vui lắm mà sao giờ lên em ghê vậy, sợ hả? Hả? Con sợ hả? Có sợ không? Dạ em ghê luôn kìa. Con có sợ không? Ở đâu? Sợ. Trời ơi, Không sợ. đi xe điện mà sợ hả? Trời ơi. Nè, quay vòng vòng đi. Không tới, ta là phải đứng. Đó, lái xe. Đó. Bây giờ Út một tay lái rồi, một tay phải vịn ông Phở nữa. Có mấy bạn nhỏ hay tự lái ên luôn vậy cả nhà. Đó, có bạn đó kìa, trời ơi, giỏi ghê à. Ông Phở ông lái xe mà ông lo ông nhìn xe người ta không à. Sao? Trời ơi, đi xe điện mà sợ hả? Ở nhà con lái dữ lắm mà. Chiều ra đây á, mát mẻ ghê luôn á cả nhà. Đó, bắt đầu xây rồi đó, đó. Có kèn kìa, bên kia người ta có kèn kìa. Út với Phở có kèn vậy chưa? Út với Phở không có kèn luôn hả? Đeo có kèn chứ. Trời, kèn đâu? Không có kèn rồi. Không có kèn rồi.
kèn rồi. Trời ơi, ổng không giận, ổng không giận hay sợ à. Này có một bạn, có một bé đó gì dễ thương ghê luôn á. Không phải ai làm gì làm mà ổng lái hơn đó. Đó, đụng nước kìa, đụng nước kìa. Rồi rồi rồi. Mát quá trời mát. Mát, đi ra đây mát trong lành ghê á. Đó, không mẹ lái lên bên ổng không chịu không, mẹ lái bên út luôn. Không có kèn, không có kèn. Đây có mấy bạn đi chụp patin nữa này cả nhà. Ôi gió mát ghê luôn á. Khoái lắm, phải khoái đi xe lắm. À, đâu có bóp kèn được đâu mà không bóp kèn. Xe không có kèn rồi. Xe không có kèn. Ui, chị dữ á, một mình anh mà chạy hai tay lái luôn, dữ hẹ ha. Trời ơi, ông này chạy không để lái luôn. Ông chạy đúng là ông nằm ga, ông không để lái luôn. Chạy tới rớt cửa ra ngoài luôn. Ông đó ông chạy xe dữ thiệt chứ. Ông chạy xe ông còn núp gió nữa kìa. Người ta hưởng gió mà. Anh ta chạy xe người ta còn núp gió nữa kìa. Ôi, bây giờ có nhiều bạn chơi rồi nè. Hồi nãy có mấy bạn à, bây giờ có nhiều rồi nè. Đó, ai làm gì làm mà không phải không lặng lẽ không chơi anh không à. Không la không nói gì hết trơn á. Trời ơi, bạn này quẹo cua kìa, dữ không? Đó. Ý, các bạn gì chơi bong bóng kìa. Bóng kìa. Ồ, đã quá, quá chừng bong bóng luôn kìa Phật. Kìa bạn chơi bong bóng kìa Phật. Đã quá, quá chừng luôn kìa. Ôi mấy bạn nhỏ này hay ghê á, cả nhà biết chơi chụp patin, cái em hồi nhỏ tới giờ em không biết chơi luôn. Đi lên đi không được. Trời ơi, ông này ông chạy không biết đường né ổng luôn.
ding ding tôi với Ní ơi rồi nữa kìa không đợi tôi với Ní ơi rồi nữa kìa phải có đợi không hả Vũ ơi. Đây. Người ta lái chưa? Trời ơi, thêm một anh chạy núp gió nữa rồi kìa. Trời ơi, dữ không? Sao xe người ta có nhạc, có đèn, có kèn rồi xe út với phở không có cái gì chơi vậy? Ồ mà xíu à. Đinh đinh. Đó. Trời ơi, đụng nè. Giờ chuyển sang đập luôn à hả? Nghỉ lái mà đập luôn à hả? Nó bút kè. Bởi vì chứ đi xe điện này là khoái lắm đó cả nhà. Ở dưới cha mua cho một chiếc hả, lôi ra chạy miết luôn á. Mà đi lên tới trên cha rồi ha, nghe nói đi xe điện, thấy xe điện là cũng khoái vậy đó. Lái dữ rồi. Dòm trước kìa, dòm thôi vậy. Lái xe mà dòm sao không nhau? Dòm trước đi chứ. Bạn này chạy đến xúc cửa luôn rồi kìa, gắn cửa lại. Đúng rồi. Trời ơi. Mấy bạn chạy mấy bạn lao quá chừng luôn kìa, sao phải em ngu vậy? Hả? Ẹn rồi. Tính ra mấy bạn nhỏ này lái xe còn hay hơn em nữa. Ôi ôi quá say rồi. Có bạn nào bỏ xe giữa đường rồi. Đinh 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 đinh. Đinh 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 đinh. Dòm cái gì? Quay kìa cả nhà thấy không, Thảo quay cô kìa. Trời ơi, quay kịch liệt luôn kìa. Ôi bẻ lái này chắc quay tròn luôn á. Hết giờ rồi, đi xuống. Chịu xuống luôn hả? Đi đâu vậy? Hả? Chạy đi đâu vậy? Xe kìa. Thôi, xe đó. Xe không đó. Kìa. Xe đâu? Giờ mình đi về nha. Phở ơi. Phở hả? Nè, mẹ hỏi nè, bây giờ mình đi về nha. Mình chơi xe điện xong rồi, giờ mình đi về nha. Chịu không? Nha. Út đi về rồi kìa, Út lấy xe về rồi kìa. Giờ mình đi về nè. Xe kìa. Trời ơi, không sợ cái gì hết trơn á ông ơi.
giờ mình đi về nha. Đây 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 đây. Vui rồi. Không rồi cả nhà. Không hả? Về vòng Không chịu dắt con đi. không phải dẫn đi. Ông dắt con đi về vòng đi về. Trời ơi con kìa đó, thấy chưa, đi chơi được là trời ơi dẫn không đi, út chạy theo không kịp luôn á. Thôi giờ á cũng khuya rồi, giờ dẫn nó về thôi cả nhà ơi. Dạ em xin kết thúc clip tại đây luôn rồi. Em cảm ơn bà cô chú anh chị đã dành thời gian xem hết clip của em. Cả nhà yêu thương cho em xin một like, đăng ký, một chia sẻ để em có động lực ra nhiều clip hơn nha. Còn bây giờ em xin chào tạm biệt cả nhà.